Trước tiên để móc phần cánh hoa thì các bạn chuẩn bị cho mình len Susan 04 màu trắng và kim móc là kim móc 2mm. Trước tiên thì các bạn lên cho mình một vòng tròn ma thuật với 5 mũi móc đơn. Sau đó các bạn rút chặt. Kết thúc hàng bằng một mũi trượt và lên một mũi bính. Sau đó hàng thứ hai thì các bạn móc vào mỗi một chân mũi là 2 mũi móc đơn. Và tổng của cả hàng sẽ có là 10 mũi. Sau khi móc xong phần nhụy hoa thì chúng ta sẽ bắt đầu móc lớp cánh ở trong. Lớp cánh trong cùng này thì các bạn sẽ móc vào cạnh phía trong. Cách móc như sau. Trước tiên các bạn lên cho mình 4 mũi bính. Sau đó các bạn móc vào chân mũi bên cạnh 2 mũi kép đơn vào cùng một chân. Các bạn lặp lại ở chân mũi kế tiếp là 2 mũi kép đôi vào cùng một chân. Sau đó các bạn lên cho mình 4 mũi bính và hạ vào chân mũi một mũi trượt. Các bạn lặp lại với 4 cánh còn lại, tức là tổng sẽ có 5 cánh hoa. Sau khi móc được 5 cánh hoa của lớp cánh bên trong thì chúng ta sẽ tiếp tục móc phần viền của cánh hoa. Cách móc phần viền như sau. Các bạn lên cho mình 5 mũi bính. Sau đó các bạn hạ vào chân mũi kép đôi ở phần trước, hạ vào đó một mũi trượt. Tiếp đó các bạn lên cho mình 3 mũi bính, hạ vào chân mũi kế tiếp một mũi trượt. Các bạn lặp lại lên 3 mũi bính, hạ vào chân mũi kế tiếp một mũi trượt. Các bạn lặp lại thêm một lần nữa, tức là lên 3 mũi bính và hạ vào chân mũi kế tiếp một mũi trượt. Sau đó các bạn lên 5 mũi bính
và hạ vào chân mũi, một mũi trượt. Vậy là các bạn đã móc xong viền của cánh hoa đầu tiên. Các bạn thực hiện lặp lại với 4 cánh hoa còn lại. Sau khi các bạn móc xong viền của 5 cánh hoa thì chúng ta sẽ tiếp tục móc phần lớp cánh phía sau. Trước tiên thì các bạn sẽ móc cái phần đế, tức là phần chân cho cái phần lớp cánh sau này. Các bạn sẽ móc vào cái phần cạnh mà lúc trước chúng ta chỉ móc vào cạnh trong này, là còn lộ ra cái phần cạnh ngoài này. Các bạn sẽ móc vào đây. Các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân mũi bên cạnh là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân. Các bạn lặp lại 2 chân mũi này cho đến hết hàng. Tức là đầu tiên là một mũi móc đơn một chân. Chân mũi bên cạnh lại là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân. Cứ như vậy cho đến hết hàng. Sau khi chúng ta móc xong cái phần chân này thì các bạn sẽ kết thúc hàng này bằng một mũi trượt. Sau đó thì chúng ta sẽ tiếp tục móc phần lớp cánh ở phía sau. Lớp cánh phía sau này thì chúng ta sẽ móc so le với lớp cánh phía trước này. Làm sao cho để mũi kép 3 chúng ta sẽ vào phần giữa này, tức là sẽ vào chân mũi này. Đây, vào chân mũi này. Trước tiên thì các bạn sẽ bỏ qua 1, 2, 3 chân mũi. Bỏ qua 2 chân mũi và móc vào chân mũi thứ 3 này. Một mũi trượt. Sau đó thì các bạn lên cho mình 4 mũi bính. Tiếp đến các bạn móc vào cho mình luôn cái chân mũi mà chúng ta vừa lên 4 mũi bính này, là 2 mũi kép đôi vào cùng một chân. Sau đó chân mũi bên cạnh các bạn móc cho mình một mũi kép 3. Mũi kép 3 tức là chúng ta sẽ lấy len 3 lần, 1, 2, 3. Sau đó móc một mũi kép 3 vào đây. Chân mũi bên cạnh các bạn lại móc 2 mũi kép đôi vào cùng một chân. Sau đó các bạn lại lên 4 mũi bính và hạ luôn vào chân mũi chúng ta vừa móc 2 mũi kép đôi này, là một mũi trượt. Vậy là chúng ta đã móc xong một cánh đầu tiên. Các bạn tiếp tục móc tương tự với 4 cánh còn lại. Lên 1, 2, 3, 4 mũi bính. Sau đó móc vào chân mũi bên cạnh 2 mũi kép đôi vào cùng một chân. Tiếp đến là một mũi kép 3 vào chân mũi kế tiếp.
Sau đó chân mũi bên cạnh lại là 2 mũi kép đôi vào cùng một chân. Rồi lại lên 1, 2, 3, 4 mũi bính, hạ vào chân mũi vừa xong 1 mũi trượt. Các bạn làm tương tự với 3 cánh hoa còn lại. Sau khi chúng ta móc xong lớp cánh phía sau này thì các bạn sẽ tiếp tục móc lên cái phần viền của cái lớp cánh này. Các bạn móc như sau. Trước tiên lên cho mình 3 mũi bính. Sau đó hạ vào chân mũi bính thứ tư, 1, 2, 3, 4, tức là chân này. Các bạn hạ một mũi trượt. Tiếp đến các bạn lên cho mình 1, 2 mũi bính và móc luôn vào chân mũi này là 2 mũi kép đơn vào cùng một chân. Chân mũi kế tiếp lại là 2 mũi kép đơn vào cùng một chân. Sau đó chân mũi bên cạnh các bạn móc một mũi móc đơn. Rồi lại lặp lại 2 chân mũi kế tiếp, mỗi chân là 2 mũi kép đơn vào cùng một chân. Sau đó các bạn lên 1, 2 mũi bính, hạ vào chân mũi bên cạnh này, 1 mũi trượt và lên 1, 2, 3 mũi bính, hạ vào phần giữa của hai cánh hoa này, 1 mũi trượt. Vậy là chúng ta đã móc xong phần viền của một cánh hoa. Các bạn thực hiện lặp lại với 4 cánh hoa còn lại. Lên 3 mũi bính, hạ vào đây 1 mũi trượt, lên 2 mũi bính, móc luôn vào chân mũi này, 2 mũi kép đơn vào cùng một chân. Chân mũi kế tiếp cũng là 2 mũi kép đơn. Sau đó chân mũi bên cạnh là 1 mũi móc đơn. Rồi đến 2 chân mũi kế tiếp là 2 mũi kép đơn vào cùng một chân. Sau đó đến 1, 2 mũi bính, hạ vào đây 1 mũi trượt. Rồi đến 1, 2, 3 mũi bính, hạ vào phần giữa của hai cánh hoa, 1 mũi trượt. Các bạn thực hiện lặp lại với 3 cánh hoa còn lại. Sau khi các bạn móc xong viền của 5 cánh hoa lớp phía sau này thì các bạn sẽ cắt len. Sau đó thì các bạn sẽ giấu cái sợi len thừa này đi. Bằng cách là chúng ta sẽ buộc hai cái sợi này vào với nhau. Vậy là chúng ta đã móc cái xong phần cánh hoa. Tiếp theo thì chúng ta sẽ móc phần nhụy hoa. Các bạn sử dụng len màu vàng. Lên cho mình 3 mũi bính. 1, 2, 3. Sau đó các bạn móc vào chân mũi thứ hai 1 mũi trượt. Kế tiếp chân mũi bên cạnh lại là 1 mũi trượt.
Sau đó các bạn lại lên 3 mũi bính, lặp lại với 2 chân mũi này, mỗi chân là một mũi trượt. Sau đó các bạn lại lên 1, 2, 3 mũi bính, lại móc 2 mũi trượt. Các bạn thực hiện lặp lại cho mình cho đến khi các bạn đạt được 1, 2, 3, 8 cái phần nhụy này thì chúng ta dừng lại và cắt.